Xin chào các bạn, nay chúng ta cùng ăn sashimi cá hồi. Mù tạt nhé. Mình thái cá hồi với size lớn nhé. Chấm với xì dầu mù tạt. Mời các bạn. Cá hồi rất là béo, thơm, ngon, không hề bị tanh. Chúng ta ăn kèm với tía tô và gừng hồng nhé. Mù tạt này. Rất hấp dẫn. Chúng ta ăn đến phần bụng cá hồi nhé. Phần này rất là béo. Miếng cá hồi núng nính.